Pin. Điện thoại cũng sử dụng pin. Và bây giờ các cái xe điện cũng đều sử dụng pin hoặc là sử dụng ắc quy. Và các bạn có biết tại sao các thiết bị điện của chúng ta sau một thời gian sử dụng ấy thì pin sử dụng rất nhanh hết hoặc là chai không sạc được nữa. Ví dụ như là các cái xe điện mà chúng ta chai pin, chúng ta đi mua một cục pin mới, nhưng mà sau một thời gian sử dụng chúng ta mới mua nó cũng lại nhanh hết. Thì nguyên nhân là tại sao? Thì cái nguyên nhân đó chính là cái yếu tố bên trong cục pin, hay người ta còn gọi là nội trở bên trong. Vậy để làm sao chúng ta biết được rằng cái nội trở bên trong là như nào? Tức là chúng ta biết được rằng là cái cục pin mà chúng ta mới mua thì nó tốt hay là nó kém, thì chúng ta cần một cái thiết bị dụng cụ chuyên dụng. Và đây là một cái dụng cụ chuyên dụng sẽ giúp cho các bạn xác định được cái cục pin mà chúng ta mới mua nó tốt hay là nó đã kém chất lượng rồi. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một cái thiết bị của hãng Furniture HRM10. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Trên tay của mình đây là một cái thiết bị của hãng Furniture HRM10 với cái độ chính xác cực cao các bạn nhé. Đây này, cộng trừ 0,5% đo điện áp và đo điện trở với cái độ chính xác rất cao. Cộng trừ 0,5% là chính xác cực kỳ cao rồi. Và có lẽ đây là một cái thiết bị đầu tiên mà mình làm video trên thế giới cũng như là tại Việt Nam, bởi vì mình cũng chưa thấy cái kênh YouTube nào họ làm về cái thiết bị này một cách chi tiết cả. Đây, thiết bị mới hoàn toàn nhé. Mình bóc khui tem ra luôn. Đấy, và cái sản phẩm này cũng là một cái sản phẩm mới của cái hãng Furniture. Và cái phụ kiện của nó đây thì nó sẽ gồm có một cái cáp sạc pin, thì khả năng bên trong cái này nó sẽ có cục pin này, cáp sạc Type-C luôn nhá. Và đây là các cái que để kẹp đo. Và các bạn nhìn thế này, đầu này nó có 4 chân nhá. Với những cái thiết bị mà đo điện trở ấy, nó có 4 chân, tức là 4 dây đo ấy, thì cái độ chuẩn xác của nó sẽ cao hơn rất nhiều so với cái loại nó chỉ có 2 dây đo thôi. Đây các bạn nhìn thấy này, mặt trên này. Đấy. Các cái nút này, màn hình này. Đây, cái đầu này chính là cái đầu vào tín hiệu đo này, mặt sau này. Đây các bạn nhìn thấy này, thông số nhá, 5V 1A là sạc vào này. Cái cổng sạc của nó đây, cổng sạc đây, và đây nó sẽ có một cái đèn báo pin ở cái lỗ này. Và ở trong nó thì nó có một cục pin là 1000 mAh. Ok, diện mạo của nó thì nó chỉ thế thôi. Ở đây nó sẽ có một cái lỗ này thì nó sẽ là một cái nút reset. Trong trường hợp mà máy nó bị treo đơ hoặc nó lỗi thì chúng ta sẽ reset. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành khám phá nó. Cái việc mà đo nội trở pin ấy, thì thông thường cái nội trở của pin nó rất nhỏ, nó tính theo là miliohm thôi, nên là cái que đo này, cái dây đo này nó phải là cái dây mà cực kỳ chất lượng, và cái nội trở của dây nó cũng phải cực kỳ chất lượng, tức là nội trở nó rất nhỏ thì cái độ chính xác nó mới cao được. Thì hôm nay mình cũng sẽ kiểm tra cho các bạn về cái dây đo này, xem cái nội trở của dây đo này như nào thông qua một cái đồng hồ vạn năng. Và đây là đồng hồ của Samwa do Japan sản xuất nhé. Đây. Ở đây các bạn nhìn thấy này, nó có 4 cọc dây này, thì 2 cọc dây nó sẽ đi vào một cái mỏ kẹp này. Thì các bạn để ý nhé, mỏ kẹp nó sẽ có 2 đầu, thì một dây nó sẽ đi vào đầu này, còn dây kia đi vào đầu còn lại. Thì các bạn nhìn thấy đây, đây cái dây chính nó vào đây, thì một dây nó sẽ đi vào cái đầu này, còn một cái dây đây, cái dây nó dòng sang đây thì nó sẽ đi vào đầu này. Đó, thì nó sẽ có 4 cục dây như thế thì nó sẽ cho cái thông số nó chuẩn. Bây giờ mình sẽ đo cái que đo của mình đây thì nó lại hơi to, thì mình sẽ kẹp thông qua một cái nhíp này đi. Đấy nhá, đầu tiên là mình sẽ đo, các bạn nhìn này. Đấy, cái này khi mà đo chập mà đồng hồ vạn năng là nó về không rồi nhá. Đấy, không phải mấy ôm thôi, tức là nó cũng khá nhỏ rồi. Cái độ chính xác của nó cũng tương đối cao. Bây giờ mình sẽ chọc vào một que đi. Đây. Ok, bây giờ mình chọc vào một đầu rồi thì bây giờ mình sẽ đo này. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Cái đồng hồ vạn năng kia của mình nó về 0,2, 0,3, như vậy là gần như là nó không có cái nội trở ở cái dây này. Gần như là không có nội trở nhé các bạn nhé. Như vậy chứng tỏ là cái dây này đầu tiên nó phải là một cái dây tốt với cái nội trở cực thấp đã. Đầu tiên là có cực thấp đã thì nó cho cái độ chính xác cao. Bây giờ mình sẽ tiến hành lắp cái đầu dây này vào, thì các bạn nhìn thấy nhé, cái dây nó sẽ có một cái mấu này, thì chúng ta phải lắp đúng chiều thì mới vào. Cái việc mà lắp cái dây đo này cực kỳ quan trọng đấy nhá. Chứ các bạn lắp mà nó không chặt, nó không đúng thì cái kết quả nó sẽ không chuẩn xác.
Đây, cái máy mới hoàn toàn nên là chưa setup, mình sẽ setup. Nó chỉ có 2 ngôn ngữ thôi, tiếng Trung và tiếng Anh. Ô nhanh thế nhỉ, vào phát luôn. Bật lên các bạn chỉ cần nhấn một lần thôi là nó lên thôi. Thì các bạn nhìn thấy cái giao diện của nó trên màn hình đấy nhá, rất đầy đủ và trực quan luôn. Ở đây nó sẽ có hai cái thông số chính, đó là nó hiển thị về điện áp và điện trở này. Và ở phía trên thì các bạn nhìn thấy nó hiển thị ngày và giờ luôn, để cho chúng ta biết được rằng là chúng ta đo trong cái khoảng thời gian nào. Đấy, rồi thông số pin này, cả loa này, khi mà nó có cái tín hiệu nào đó thì nó phát cả ra loa nhé. Với cái thông số mà điện áp và điện trở, chúng ta có thể đặt ở chế độ tự động hoặc là bằng tay. Các bạn có thể là bấm vào. Đấy, đây là hold rồi. Đây, bấm vào đây. Đấy, thì các bạn có thể điều chỉnh bằng tay nhé. Chúng ta có thể đặt ở cái mức đo là 1V này, hay là 10V này, 100V. Tối đa thì nó chỉ là được 100V thôi. Do đó khi mà các bạn đo khối pin nào đấy thì các bạn phải đảm bảo cho mình đó là điện áp phải dưới 100V, nếu không có thể hỏng thiết bị. Còn thông thường mình hay để ở cái chế độ là tự động auto. Tương tự ở phía dưới này thế này, đo điện trở này thì mình hay để auto. Còn các bạn có thể điều chỉnh bằng tay là 20 mΩ này, hoặc là 200 mΩ. Đấy, hoặc là 2 ohm, tức là đây 20 200 ohm tức là cao nhất. Thông thường thì điện trở mình cũng hay để ở cái chế độ auto. Bây giờ mình sẽ đo test thử một cục pin nhé. Ở đây mình sẽ sử dụng một cái cục 18650 đây. Thì các bạn lưu ý với mình này, cái que đo này nó là có hai cái đầu kẹp, và hai đầu kẹp nó sẽ tương ứng với 1 giây, có nghĩa là hai cái đầu kẹp này tương ứng với 2 giây đi vào. Do đó khi mà đo, các bạn không phải là đo kiểu như này đâu nhá. Đấy, không phải đo kiểu như này đâu. Cái này là đo nó sai và nó không chính xác, bởi vì hai cái đầu kẹp này nó đang bị kẹp và nó tiếp xúc với nhau. Trong quá trình đo, nguyên tắc là chúng ta phải mở cái đầu kẹp này ra. Đấy, tức là không được để hai cái đầu kẹp này tiếp xúc nhau. Để làm sao để cho hai cái dây này nó cảm nhận được cái tín hiệu ở hai đầu pin một cách chuẩn xác nhất. Chứ còn nếu như mà các bạn kẹp nó chập vào nhau như này thì là coi như nó là 2 giây nó là thành 1 giây rồi, nên là cái độ chính xác nó không cao. Do đó người ta thiết kế là 4 giây thì vậy. Đây này, các bạn phải mở ra như này. Đấy, kẹp nó vào. Đó. Rồi. Cái này mình sẽ bật nó lên để cho nó trống lên như này, các bạn dễ nhìn này. Đấy, bây giờ nhá, bây giờ mình sẽ kẹp này. Đấy, các bạn miễn làm sao kẹp như này cũng được, để làm sao để cho hai cái đầu kẹp nó sẽ không bị chập vào nhau. Đấy, kẹp vào nhau như này. Rồi bây giờ cái ở phía dưới như vậy, do cái pin 18650 mình không có cái đầu kẹp nào thì mình sẽ hơi bành nó ra một tí này, xong rồi mình ép nó vào. Đấy, thì đây là cách đo chuẩn nhá. Và chúng ta cũng không được chạm tay, không được chạm tay vào trong cái quá trình đo vào hai cái cực này, không được chạm tay vào nhá. Đây, chúng ta sẽ đo xem nào, cái thông số nào. Thì các bạn nhìn thấy là nó đã hiển thị lên cái thông số là khoảng 51 mΩ và cái điện áp đang là 3,7V. Đấy, 51 mΩ. Nếu như giả sử mình kẹp hai cái đầu này vào nhau này, đây mình đo này, thì các bạn nhìn thấy nó có cái sự sai số này. Đấy, nó lên thành 55, 57 mΩ nhé. Thì nó có cái sai số, nên là các bạn phải mở nó ra như này. Đó, thì đo như này mới là chuẩn này. Đấy, đo phát nào ăn phát đấy là 51 thôi. Như vậy là cái cục pin này của mình, cái nội trở khoảng 51 mΩ thì ở trong cái mức độ là chấp nhận được với một cái pin 18650. Bây giờ mình sẽ đo tiếp với một cái ắc quy này. Ắc quy này của mình thì nó cũng bị chai chết rồi. Chúng ta cũng cứ thử đo xem. Thì lưu ý với các bạn là khi mà đo ấy, để chuẩn xác hay không thì cái cực này, cái mỏ kẹp này nó phải tiếp xúc thật tốt được với hai cái đầu ắc quy hoặc là hai cái đầu pin. Chúng ta phải làm sao? Đấy, dày làm sao cho nó tiếp xúc thật tốt nhất. Rồi chúng ta sẽ đo xem nào. Cái điện trở là bao nhiêu. Các bạn nhìn thấy là điện áp nó không còn nữa, bởi vì ắc quy nó chết rồi. Và cái nội trở của ắc quy này nó lên tới 445 ohm. Với cái nội trở này thì coi như ắc quy không thể dùng được nữa. Ắc quy này của mình là bỏ đi mà. Ở đây mình cũng thử đo nội trở của mấy cục pin cũng tương đối nổi tiếng này. Ok, các bạn có thể nhìn thấy nội trở con này là 151 mΩ với cái điện áp đang là 1,3V, bởi vì đây là mấy cục pin mình cũng đã xả đi rồi nên nó còn 1,3V thôi. 197 mΩ. Đây mình có một cái cục pin của cái bộ đàm đây, thì hai cái đầu cực này là nó đấu thẳng trực tiếp vào cái cell pin bên trong. Thì mình lưu ý các bạn nhé, có một số pin thì nó lại thông qua cái mạch, ví dụ như dạng pin như này thì nhiều khi nó có cái mạch ấy, thì chúng ta cần phải bỏ cái mạch đi thì chúng ta mới đo được cái nội trở bên trong cell pin. Chứ còn nếu mà không ấy, chúng ta đo hai cái cực ở bên ngoài này thì nó lại thông qua mạch là chúng ta sẽ không đo được nội trở đâu. Đấy, nên là tại sao mà chúng ta cần phải bỏ cái mạch ra và chúng ta phải đo trực tiếp trên cell pin thì chúng ta mới đo được cái nội trở của pin. Thì như đây mình sẽ đo về cái nội trở của cục pin bộ đàm này, thì cái bộ đàm này là đang đấu trực tiếp vào cái cell pin, thì chúng ta sẽ xem. Đây, điện áp đang là 3,9V, coi như là pin này cũng gần đầy, và nội trở của nó đang là 149 mΩ.
Nói chung là nó dao động khoảng dưới 200 mAh thì pin tốt. Và với cái pin mà cái dòng xả nó cao thì các bạn phải đảm bảo là cái nội trở càng nhỏ, có khi là mấy mAh hoặc là mấy chục mAh thôi. Chứ còn mà dòng xả mà cao mà mình đo mà nó lại nội trở của nó đến hàng trăm mAh ấy thì cái pin đấy là đang kém chất lượng nhé. Đây, như pin này nó đang khoảng 51 mAh này. Và các bạn lưu ý là với cái đồng hồ này thì chúng ta có thể đo ngược cực được. Ví dụ như đây mình đo ngược cực nhé, chúng ta đo ngược cực không sao, miễn sao là cái điện áp nó cứ dưới 100V là ok. Đấy, các bạn thấy chưa, nó vẫn là 51 mAh nhưng mà cái điện áp nó là âm 3,7. Các bạn nhìn thấy cái dấu âm này đây, đấy, âm 3,7 này thì đo ngược cực được. Đây, như mình sẽ đo cho các bạn về cái pin này cũng là 18650. Thì cái pin này sẽ dòng xả nó sẽ cao hơn so với cái pin màu tím này. Thì chúng ta xem cái nội trở của nó như thế nào. Màu tím lúc nãy mình đo là khoảng được 51 mAh đúng không ạ? Đây thì các bạn nhìn thấy cái nội trở nó rơi vào khoảng 32 mAh. Như vậy là con pin này cái nội trở nó nhỏ hơn nên là cái dòng xả nó cao hơn. Thì khi mà chọn pin ấy, khi mà đo pin thì các bạn lưu ý mình là chúng ta cố gắng làm sao đo được cái nội trở của pin càng nhỏ càng tốt thì cái pin đấy càng tốt. Về cái thiết bị này thì các bạn thấy được rằng là cái độ chính xác của nó rất cao rồi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu một số các cái tính năng bên trong của nó xem. Các bạn sẽ nhấn cái nút menu này, nhấn giữ này để vào bên trong này. Thì ở đây nó có sorting mode này. Ở đây là một cái chế độ khá hay để hỗ trợ cho các anh em nào mà làm chuyên về pin để kiểm tra pin ấy. Thì các bạn nhấn ok để chúng ta vào này. Thì trong cái sorting mode này nó sẽ có nhiều cái chế độ. Ví dụ chế độ M1, nó có 8 chế độ nhá. M1 này, đấy, M1, M2, M3 đến M8 này. Đấy, giả sử như là mình đặt ở cái chế độ M1 đi thì trong từng cái chế độ này nó sẽ có mấy cái thông số này, đầu điện áp này và nội trở này, nội trở là điện trở đấy. Thì chúng ta có thể cài đặt là cái điện áp max và điện áp min cũng như là nội trở max và nội trở min. Và khi mà chúng ta cài đặt như thế rồi, chúng ta đo một cục pin nào đó, nếu như mà nó không nằm trong cái mức cài đặt thì cục pin đấy là bị lỗi, chúng ta có thể loại ra. Đó, và đồng thời ở đây nó sẽ có cái đèn nó báo này. Đó, thì chúng ta biết được rằng là cục pin này lỗi, chúng ta loại ra. Ví dụ như chúng ta được sếp giao cho một đống pin, đây một chồng pin như này, khoảng 10 cục pin và yêu cầu chúng ta là chọn ra cục pin tốt, còn loại đi những cái cục pin mà không tốt thì cái chế độ này nó sẽ giúp ích cho chúng ta. Đây, giả sử như mình đặt nhé, đặt ở cái chế độ đây, cái điện áp max là 4,5V, có nghĩa là pin nó nằm ở trong dưới 4,5V ok, còn nếu mà trên 4,5V là lỗi đúng không ạ? Rồi điện áp min mình sẽ đặt nó là lên 4V đi, 4V. Có nghĩa là nếu mà nó dưới 4V thì là pin lỗi. Đó. Rồi tiếp tục thì đặt với cái nội trở cũng vậy. Đây, nội trở đây. Chúng ta có thể đặt ở cái mức lớn nhất đó là 0,1 ohm. Còn mức nhỏ nhất là 0,01 ohm này chẳng hạn. Thì bây giờ chúng ta sẽ đặt ở cái mức này. Và giả sử như bây giờ mình đo này, đúng không? Mình đo và các bạn để ý xem nhé. Bây giờ mình sẽ đo test cục pin này đi chẳng hạn, đúng không? Đấy. Và các bạn để ý đây nhá. Ở trên màn hình thì nó sẽ có pass là đang bằng 0 và file là 0, có nghĩa là nó đang chưa có cái thông số nào. Đấy. Và pass có nghĩa là pin tốt, tức là nằm trong cái khoảng mình cài đặt. Bây giờ giả sử mình đo cái cục pin này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Ở đây nó có một cái đèn sáng xanh, nó sáng lên một cái và nó báo đó là pass, có nghĩa là pin này là ok, tốt rồi. Như vậy là chúng ta đã lọc được đây là cục pin tốt. Đấy, nó nằm trong cái khoảng chúng ta cài đặt mà. Giả sử như bây giờ mình cài đặt nó điện áp đây, cái nội trở này đi. Bây giờ mình cài đặt cái nội trở này nó lớn hơn một chút. Mình sẽ đặt nó ở cái mức là 0,1 ohm đi. Đấy, nếu như mà nó dưới 0,1 ohm thì là pin lỗi. Ok, rồi chúng ta tiếp tục đo lại cục pin này. Thì chúng ta sẽ xem hiện tượng gì xảy ra. Chúng ta đo tiếp nha. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Nó sẽ nháy 2 lần cái đèn đỏ ở góc này. Và nó báo cho chúng ta file, có nghĩa là pin này là lỗi, chúng ta sẽ loại cục pin này ra. Như vậy là chúng ta kiểm tra 10 cục pin thì chúng ta sẽ biết được là được bao nhiêu cục tốt và bao nhiêu cục lỗi. Đó, các bạn thấy không? Nó cực kỳ tiện dụng đúng không? À, đây mình lại đang chuyển sang M3 mất rồi. M3 lúc nãy là mình đang ở M1 đúng không? Chúng ta chuyển lên M1 này đấy. À đâu, lúc nãy là ở M2, lúc nãy chúng ta chuyển ở M2 thì chúng ta đo được là cục pin, một cục pin tốt
còn mình đang chuyển sang M3. Nói chung là với cái chế độ này chúng ta để ở một cái chế độ thôi, đó là M1 hoặc M2 hoặc M3 hoặc đến M8 đấy, thì chúng ta sẽ theo dõi được trong cái lô pin đấy, chúng ta kiểm tra được là bao nhiêu cục tốt và bao nhiêu cục xấu. Rồi còn cái history này thì là chúng ta sẽ xem lại thôi, chúng ta bấm OK và là chúng ta sẽ xem lại. Đây các bạn nhìn thấy đó, khi mà lúc nãy chúng ta đo ấy, đấy nó hiển thị là giờ đo này và có bao nhiêu cục tốt này và bao nhiêu cục lỗi này, nó đều hiển thị, và điện áp luôn nhá, và nội trở luôn nhá, nó hiển thị hết. Rồi còn cái điện áp hiệu chỉnh và cái nội trở hiệu chỉnh này thì các bạn cần có một cái máy chuyên dụng chúng ta mới dùng cái tính năng này, còn không thì các bạn cứ để nguyên thôi, cũng không cần tác động cái tính năng làm gì. Volume là cái loa, tiếng âm thanh loa này, thời gian là cài đặt về thời gian này, độ sáng màn hình này, ngôn ngữ thì nó chỉ có 2 ngôn ngữ thôi. Còn đây là cái thời gian mà tắt máy, tự động tắt máy thì chúng ta có thể để 5 phút, nếu mà không dùng gì thì máy nó sẽ tự tắt đi, nó tiết kiệm pin và nó bảo vệ màn hình. Rồi, còn lại là khi mà chúng ta muốn để lại mặc định của nhà sản xuất. Đấy, ví dụ như là nhiều khi mà chúng ta đo mà nó, hoặc là chúng ta chọc máy vào cái tính năng mà hiệu chỉnh nha, thì hiệu chỉnh về điện áp và nội trở mà chúng ta không biết ấy, thì chúng ta đặt lại mặc định của nhà sản xuất, có nghĩa là cái này là nó sẽ hiệu chỉnh lại mặc định, nên là chúng ta nên để mặc định. Đây ví dụ ấn OK là nó sẽ khởi động lại và nó sẽ đặt lại mặc định. Đây mình sẽ cắm cáp vào máy tính này, sau đó là mình sẽ lấy này, ở đây sẽ có một cái cổng USB này, và hiện tại các bạn nhìn nhá, đây máy tính đang chưa có cái gì này, mình cắm nó vào nhá. Các bạn sẽ nhìn trên màn hình máy tính này, nó sẽ nhận một cái cổng dạng cổng USB luôn. Đó, các bạn nhìn thấy chưa, nó nhận luôn cái cổng USB này. Thì đây mình đã cắm vào đây rồi, và nó sẽ nhận lên đây là cái cổng USB đây rồi, thì mình sẽ vào này. Đấy thì đây nhá, đây là cái file mà nó ghi này. Đây là các bạn nhìn thấy đây là cái file nó ghi này. Đây mình sẽ mở lên cái file Excel này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Đây này. Các cái thông số này nó ghi này. Đấy, ghi ngày tháng giờ giấc này. Rồi điện áp này, nội trở này, nó ghi hết ở đây. Chúng ta có thể lấy ra để chúng ta xem và có bao nhiêu lần. Ở đây này nó group này, tức là từng nhóm ấy, nó có 8 nhóm, nhưng nãy mình nói là 8 nhóm ấy. Thì lúc nãy là mình có ghi vào nhóm M2 và M3 đúng không? Khi mà mình quay cho các bạn là sẽ ghi vào nhóm M2, M3. Còn những cái nhóm M1 này là mình đã ghi trước đấy rồi. Đó, chúng ta sẽ biết được rằng ví dụ như nhóm M2 này chúng ta có bao nhiêu pin lỗi, bao nhiêu pin tốt thì chúng ta đều có thể xem được. Bây giờ mình sẽ tiến hành mở cái này ra cho các bạn xem bên trong luôn. Đấy, chúng ta mở cái nắp ở phía trên này ra này. Đây màn hình này. Đấy các bạn thấy chưa? Bên trong màn hình này, ốc ếc này. Nói chung là các cái sản phẩm của FNIRC này thì thực sự là mình dùng cũng tương đối nhiều, và thực sự là mình rất tin tưởng các cái sản phẩm này. Bởi vì cái độ chính xác của nó khá ok, khá cao luôn. Và cái chất lượng của hãng FNIRC phải nói là mình dùng mấy năm nay rồi, mình đánh giá rất cao về cái chất lượng của nó. Độ chính xác là cái quan trọng nhất, thì hãng FNIRC cũng đáp ứng được tất cả các cái thông số mà hãng công bố. Tức là người ta công bố như nào ấy thì chất lượng nó đúng như vậy. Đây, nội thất bên trong này nhá. Tháo cục pin này ra. Thì đầu tiên các bạn có thể thấy đây, pin của nó đây 3,7V 1000 mAh, đúng như theo cái công bố. Ở đây lại có cả cái miếng sắt ở đây, cầm nó nặng. Đấy, các bạn muốn độ pin lớn hơn thì các bạn tháo miếng sắt này ra thì vẫn còn cái khoảng trống để chúng ta độ vào. Nhưng thông thường 1000 mAh với cái này thì chúng ta dùng thoải mái rồi. Đây nhá, các bạn nhìn thấy chưa? Đây này, cái chân đầu vào này, nó có 4 đường dây nhá. Đấy, 4 đường dây vào mạch này. Và với 4 đường dây này thì cái độ chính xác của nó sẽ cao hơn rất nhiều, bởi vì đo nội trở mà. Đo nội trở thì cái dây làm sao mà cái tiếp xúc tốt nhất và cái nội trở của dây nó cũng phải nhỏ nhất thì nó mới được, chứ còn nếu không thì nó sẽ không thể cho độ chính xác cao đâu. Thì các bạn nhìn thấy đây là cái mạch phía sau và linh kiện nó nằm hết trên này. Thông thường với cái mạch dán thì nó chỉ nằm trên này thôi, còn ở mặt dưới là nó không có gì đâu, nó bằng phẳng. Đấy, nó chỉ có nút bấm ở đây thôi, nên là thôi mình không mở cái mặt dưới lên nữa. Đây các bạn có thể xem này. Đây là con chip chính nè, Nason N32G455. Đấy, đây là chip chính này. Còn đây nó là con gì đây? Đây các bạn có xem con này là con gì không? Các bạn tra trên datasheet cho mình xem nào, R8025.
Còn cái chỗ này nó là cái còi báo nhá. Đây là cái còi bé xíu này. Rồi. Đây nó lại còn có cả hai con tụ này. Đấy, hai con tụ này xem là thông số nó bao nhiêu đây nhỉ. Đây 33 mi 250V, 33 mi 250V. Và các cái linh kiện đây mình cũng sẽ cố gắng soi rõ nhất để mình sẽ zoom nó lại cho các bạn xem, để các bạn xem rõ thông số nhất này. Đây, ở đây nó là cái con này là con gì đây? TC4056 này. Đây, linh kiện là mình đã zoom rất rõ này, các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, các bạn thấy đầy đủ các cái linh kiện chưa? Đây như con bé xíu này là bao nhiêu đây? Đây, như con này là con BL1555. Còn con này là con gì đây? Đấy, con này là chip CS1237. Đấy các bạn thấy không? Đây là toàn bộ các cái bên trong đây, các bạn nhìn thấy chưa? Ôi, một cái máy này mà linh kiện của nó xịn sò lắm các bạn, nhìn này. Rất xịn sò. Những cái chip như này là thể hiện một cái máy nó có chất lượng này. Có nhiều cái máy mà nó đổ cái chip xong rồi nó đổ bãi cất trâu vào, dạng keo dạng cất trâu vào nó chết cứng ấy, thì cái chip đấy nó là cái chip kém chất lượng này. Mình không đánh giá cao về những cái linh kiện kiểu như vậy. Ơi các bạn thấy không? Mở ra cho các bạn xem này. Cứ tưởng mặt sau nó không có linh kiện, nó vẫn có các bạn ạ. Ôi, đây nó vẫn còn rất nhiều linh kiện này. Đấy, đây là nút bấm nha, nút bấm điều chỉnh này. Và đây này, linh kiện này còn rất nhiều luôn này. Các bạn thấy chưa? Quá nhiều linh kiện luôn. Đấy các bạn nhìn thấy chưa? Đã xem hết rõ tất cả các số má trên linh kiện rồi đúng không ạ? Mình sâu rất kỹ luôn. Và đây ở đây nó có một cái nút nhé. Nút này chính là cái nút reset này. Thì các bạn thấy ở bên hông này, hông máy này. Đây này, chỗ này nó có một cái lỗ này. Thì nó sẽ tương ứng với cái nút reset này. Nếu như mà máy mà nó bị lỗi thì các bạn có thể là bấm vào cái nút reset này để reset nó lại, không cần phải mở máy ra. Thì sau một thời gian trải nghiệm và sử dụng thực tế thì mình đánh giá rất cao cái thiết bị đo nội trở này. Với cái thiết bị đo nội trở này cho cái kết quả chính xác cực kỳ cao luôn, với sai số chỉ 0,05% thôi. Và thứ hai, các bạn nhìn thấy cái màn hình là màn hình màu rất trực quan với các cái số khá to nên là chúng ta rất dễ nhìn. Tuy nhiên mình cũng thấy có một cái nhược điểm, đó là ở hai cái đầu kẹp này. Cái đầu kẹp này nó cũng là một cái ưu điểm. Đây, ví dụ như khi mà đo ắc quy đây, chúng ta kẹp này, nó rất dễ. Nhưng nó cũng là một cái nhược điểm, bởi vì sao? Bởi vì khi mà chúng đo yêu cầu là hai cái đầu nó phải bè ra, tức là nó không được tiếp xúc vào với nhau như này, mà nó phải hở ra như này. Ví dụ như mình hay đo cái pin 18650 ấy, thì có những pin ví dụ như ở đây, cực dương có thể là nó kẹp được, đây mình có thể kẹp nó vào đây. Thế nhưng mà cực âm này thì nó không có chỗ để kẹp, mà chúng ta phải bóp hở nó ra như này, xong bắt đầu chúng ta đặt nó vào thì chúng ta mới đo nó mới chính xác được con số. Còn nếu không ấy, cứ để kẹp mà như này là đo nó không chính xác. Do đó là cái việc mà đo nó sẽ hơi bất tiện. Vì vậy khi mà các bạn mà sử dụng những cái này thì các bạn có thể chế ra cho mình một cái đế để đo. Tuy nhiên khi mà chế ra cái đế đấy thì các bạn phải đảm bảo làm sao cái tiếp xúc giữa cái đế đấy với pin, làm sao là cái nội trở hay là cái điện trở tiếp xúc đấy nó phải nhỏ nhất thì kết quả đo nó mới có cái độ chính xác cao. Thì đấy là một cái nhược điểm nhỏ nhỏ của cái kẹp này thôi. Còn tóm lại thì thực ra mình thấy là cái sản phẩm này cực kỳ đáng mua trong cái tầm giá của nó. Và nếu các bạn nào mà chuyên làm về pin thì cái sản phẩm này là cái sản phẩm không thể thiếu được. Hoặc kể cả những các bạn không làm về pin mà các bạn hay sử dụng các cái thiết bị, và nhất là các cái sản phẩm về xe điện chẳng hạn ấy, mà chúng ta mua những cái cục pin xe điện nó đắt, nó tiền triệu, mà chúng ta có cái thiết bị này chúng ta kiểm tra trước khi mua thì ít ra nó yên tâm hơn rất nhiều, bởi vì chúng ta đang bỏ ra tiền triệu mà, đúng không ạ? Do đó nếu các bạn nào có nhu cầu mua, các bạn có thể đặt mua theo cái link mà mình để ở trong cái phần mô tả video hoặc là trong phần bình luận video. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.